Xin chào các em, chào mừng các em đến với Loigiaihay.com. Hôm nay cô và các em cùng nhau hoàn thành các bài tập trong Review 3 trang 42-43 sách giáo khoa tiếng Anh lớp 11 chương trình mới. Phần 1. Language Vocabulary. 1. Use the correct form of the words in the box to complete the sentences. Sử dụng dạng đúng của các từ ở trong hộp để hoàn thành các câu sau. Trong hộp chúng ta có các từ sau: academic, excavation, undergraduate, intact, carbon footprint. Dựa vào ngữ pháp và bối cảnh của từng câu, chúng ta sẽ điền những từ đúng dạng vào các câu sau đây. 1. When you use energy generated by fossil fuels, your becomes bigger. Từ phù hợp chính là carbon footprint. Khi bạn sử dụng năng lượng do các nhiên liệu hóa thạch tạo ra thì lượng carbon của bạn, tức là lượng khí thải mà bạn tạo ra, lượng khí CO2 bạn tạo ra sẽ trở nên lớn hơn. Tiếp theo, this historic site needs extensive work. Từ phù hợp chính là excavation. Khu di tích lịch sử này thì cần khai quật nhiều hơn, cần khai quật chuyên sâu hơn. 3. Most of the ancient relics in the Heritage Museum are still. Từ phù hợp chính là intact. Hầu hết các di tích cổ trong bảo tàng di sản thì còn nguyên vẹn. 4. It is difficult to get a good job without any qualifications. Từ phù hợp chính là academic. Five. At the level, you can join 3-year or 4-year colleges. Ở đây, từ phù hợp chính là undergraduate. Tức là ở giáo dục bậc cao, các bạn có thể tham gia các trường cao đẳng đại học 3 năm hoặc 4 năm. Tiếp theo, chúng ta chuyển sang bài 2. Complete the sentences using the correct form of the words in brackets. Hoàn thành những câu sau sử dụng dạng đúng của từ ở trong ngoặc đơn. There are many far education courses to prepare students for future work. Ở đây từ phù hợp sẽ là further. Có nhiều khóa học giáo dục bổ túc để chuẩn bị cho sinh viên đi làm trong tương lai. 2. My younger sister is now in grade 6 at a secondary school. Từ phù hợp chính là lower. Em gái tôi bây giờ đang học lớp 6 ở trường trung học cơ sở. 3. You should know the symptoms of heat-related illnesses such as heat exhaustion, heat stroke, and sunburn. Từ phù hợp chính là heat-related. Bạn nên biết các triệu chứng của các bệnh liên quan đến nhiệt như nhiệt, đột quỵ do nhiệt và vì nóng, vì bị cháy nắng. 4. Would you like to visit Hạ Long Bay or Chang'an? Scene Landscapes Complex. Từ phù hợp chính là scenic.
Bạn có muốn ghé thăm Vịnh Hạ Long hay là khu danh thắng Tràng An? 5. The central sector of the imperial citadel of Thăng Long is a cultural heritage site. Từ phù hợp chính là chúng ta cần điền một tính từ ở đây. Cultural. Chuyển sang mục pronunciation. Exercise number 3. Listen and mark the intonation patterns of the questions, then practice reading the sentences. Các bạn sẽ lắng nghe và đánh cái hình thái ngữ âm, cái hình thái ngữ điệu của các câu hỏi, và sau đó thì luyện tập đọc những câu này. Review 3. Language. Pronunciation. Activity 3. Listen and mark the intonation patterns of the questions. Then, practice reading the sentences. 1. Would you like to go on a cultural tour or an architectural tour? I'd like to go on a cultural tour. Ở đây, các bạn thấy rằng đây là một câu hỏi lựa chọn, choice question. Do nên chúng ta sẽ đi lên ở lựa chọn đầu tiên và đi xuống ở lựa chọn thứ hai. Ở câu trần thuật thì chúng ta sẽ đi xuống. 1. Would you like to go on a cultural tour or an architectural tour? I'd like to go on a cultural tour. 2. Would you like to visit Misan Sanctuary or Hoi An Ancient Town? I'd like to visit Hoi An Ancient Town. Tương tự như vậy, chúng ta vẫn có một câu hỏi lựa chọn choice question. Sẽ đi lên lựa chọn thứ nhất và đi xuống ở lựa chọn thứ hai. Câu trần thuật chúng ta sẽ đi xuống. Would you like to visit Misan Sanctuary or Hoi An Ancient Town? I'd like to visit Hoi An Ancient Town. 3. How should I apply for a place at a US university? Câu hỏi bắt đầu với từ để hỏi. Chúng ta sẽ để hình thái ngữ điệu đi xuống. How should I apply for a place at a US university? 4. Is there an application deadline for early decision? Đây là câu hỏi dạng yes no. Chúng ta sẽ để ngữ điệu đi lên. If there's an application deadline for early decision. 5. Fossil fuels were formed from the remains of dead plants and animals. The remains of dead plants and animals? Đây là một câu trần thuật liệt kê. Ngữ điệu sẽ đi lên ở thứ được liệt kê đầu tiên và đi xuống ở thứ được liệt kê thứ hai. Và câu tiếp theo thì đây là một câu hỏi echo question, câu hỏi lặp lại. Do đó thì ngữ điệu sẽ đi lên. Fossil fuels were formed from the remains of dead plants and animals. The remains of dead plants and animals? Chúng ta cùng nhau chuyển sang phần grammar. 4. Rewrite or combine the sentences. Begin each one as shown. Hãy viết lại hoặc là nối các câu, bắt đầu mỗi một câu với những cái từ đã cho gợi ý ở đây. Chúng ta bắt đầu làm từ câu 1. 1. Since they have lived near a chemical plant for many years, some villagers have now developed cancer. Chúng ta phải chuyển từ đánh. Having lived near
a chemical plant for many years. Some villagers have now developed cancer. Two, after Quang attended a conference on nature conservation, he became more involved in environmental activities. Chúng ta sẽ chuyển thành having attended. A conference on nature conservation. Quang became more involved. In environmental activities. Three, Mai had dumped rubbish in the country park near her house. She regretted it. Chuyển thành Mai regretted having dumped. Hoặc là dumping đều được. Rubbish. In the country. Park. Near her house. Four, the manager had allowed harmful gases to emit into the air from the factory. He denied it. Chúng ta chuyển thành the manager denied having allowed harmful gases to emit into the air from the factory.
Someone had used explosives to kill fish in the lake. They suspected Tom. Chuyển thành they suspected Tom of having used hoặc using đều được explosive to kill fish in the lake. Bây giờ chúng ta cùng nhau chuyển sang bài 5. Five, complete the sentences with the verbs in the box. Use present perfect or the present perfect continuous. Hãy hoàn thành những cái câu với các động từ ở trong hộp, sử dụng thì hiện tại hoàn thành hoặc là thì hiện tại hoàn thành tiếp diễn. Về phần nội dung, cách phân biệt sử dụng thì hiện tại hoàn thành và thì hiện tại hoàn thành tiếp diễn chúng ta đã học rất kỹ. Bây giờ hãy áp dụng những nội dung ở trong phần language grammar đó để làm bài tập số 5. 1. Is she still in the UK? How long did you have say she medicine there? Từ phộp đây chính là have been studying. Chúng ta để ở thì hiện tại hoàn thành tiếp diễn. Has been studying. Bởi vì thể hiện một hành động vẫn đang tiếp tục kéo dài, chưa hoàn thành. 2. How many courses you so far in your graduate program? Ở đây chúng ta hỏi về số lượng, sau đó chúng ta sẽ sử dụng thì hiện tại hoàn thành. Have you taken? How many courses have you taken? Number 3. Like many of my classmates, I English since primary school. Đây là một hành động liên tục từ quá khứ đến hiện tại và đang tiếp tục chưa hoàn thành. Chúng ta sử dụng thì hiện tại hoàn thành tiếp diễn. Have been learning. Like many of my classmates, I have been learning English in primary school. 4. He with his cousins for 2 months, but he's looking for a place close to his university. Ở đây vẫn là một hành động chưa kết thúc, chúng ta sử dụng thì hiện tại hoàn thành tiếp diễn. He has been living with his cousins for 2 months, but he's looking for a place close to his university. 5. My brother, his postgraduate studies and got a PhD degree. He's now teaching us at university. Ở đây, chúng ta sẽ sử dụng thì hiện tại hoàn thành. Has finished. My brother has finished his postgraduate studies and got a PhD degree. He's now teaching us at university. Sự việc này, cái câu này nhấn mạnh vào cái việc đã hoàn thành và bây giờ thì đang dạy ở đại học rồi. Đã hoàn thành cái việc học sau đại học. Bây giờ chúng ta cùng làm bài 6. 6. Finish these incomplete sentences using either a participle
or two infinitive clause. Hoàn thành những câu chưa hoàn thành, sử dụng hoặc là mệnh đề có sử dụng phân từ hoặc là to verb. To có động từ nguyên thể. Câu 1. The London Tower Bridge, which measures 244 meters long, is a World Heritage Site. Chúng ta chuyển về. Đây là động từ thường ở dạng chủ động. Sau đó chúng ta sẽ đưa về in participle. Measuring. (244 meters) long. Vị trí thứ hai. 2. Visitors come to admire the relics that were excavated from the ancient tombs. Ở đây các bạn thấy rằng cái mệnh đề quan hệ này ở dạng bị động. Sau đó chúng ta sẽ chuyển về past participle thành visitor comes to admire the relics excavated from the ancient tombs. Câu thứ 3. The capital city of Ecuador was the first city in the world that was declared a World Heritage Site by UNESCO. Chúng ta sẽ chuyển về thành The capital city of Ecuador was the first city in the world to be declared a World Heritage Site by UNESCO. Chúng ta chuyển về dạng to cộng với động từ nguyên thể bởi vì ở đây có sử dụng the first. For the citadel of the whole dynasty was added to UNESCO's World Heritage List in 2011. It is located in Thanh Hóa Province. Ở đây các bạn thấy rằng câu có sử dụng mệnh đề, cái loại câu bị động. Sau đó chúng ta sẽ chuyển về thành past participle. Located in Thanh Hóa Province. The citadels of whole dynasty located in Thanh Hóa Province was added to UNESCO World Heritage List in 2011. 5. The complex of Huế monuments is a good example of a well-designed capital city. It lies along the Perfume River in Huế City.
Ở đây chúng ta sẽ chuyển về in. Câu có sử dụng mệnh đề in bởi vì đây là động từ thường, câu dạng câu chủ động. The complex of Huế monuments lying along the Perfume River in Huế City. The complex of Huế monuments lying along the Perfume River in Huế City is a good example of a well-designed capital city. Vậy là cô và các em đã hoàn thành các bài tập trong Review 3, Unit 6, 7, 8, trang 42, 43, sách giáo khoa tiếng Anh lớp 11 chương trình mới. Các em hãy truy cập vào trang Loigiaihay.com để xem chi tiết các bài giảng khác. Chúc các em học tập tốt và hẹn gặp lại trong các video bài giảng tiếp theo.